Unit 20, comparisons. 谁说声? Comparison, comparison. 稍微, in comparison with, in comparison with. Người về hưu. Pensioner. Pensioner. Dốc. Steep. Steep. Ngành xây dựng. Construction. Construction. Sai lầm. Mistake. Mistake. Mắc sai lầm. Make a mistake. Make a mistake. Mùa. Season. Season. Mùa bóng. Football season. Football season. Đáy. Bottom. Bottom. Bảng xếp hạng. Division. Division. Bàn thắng. Goal. Goal. Ghi bàn. Score a goal. Score a goal. Trận hòa. Draw. Draw. Đánh máy. Type. Type. Người đánh máy. Typist. Typist. Thậm chí. Even. Even. Làm việc cùng văn phòng. Work in the same office. Work in the same office. Học cùng lớp. Study in the same class. Study in the same class. Học cùng trường. Go to the same school. Go to the same school. Đi mua sắm. Go to the shops. Go shopping. Ngọn đồi. Đoạn dốc. Hill. Hill. Vị trí. Position. Position. Ở đỉnh đồi. At the top of the hill. At the top of the hill. Gặp tai nạn.
Have an accident. Have an accident. Gây tai nạn. Cause an accident. Cause an accident. Công ty xây dựng. Construction company. Construction company. Dịch sang tiếng Anh. Sự so sánh. So với. Người về hưu. Dốc. Ngành xây dựng. Sai lầm. Mắc sai lầm. Mùa. Mùa bóng. Đáy. Bảng xếp hạng. Bàn thắng. Ghi bàn. Trận hòa. Đánh máy. Người đánh máy. Thậm chí. Làm việc cùng văn phòng. Học cùng lớp. Học cùng trường. Đi mua sắm. Ngọn đồi, đoạn dốc. Vị trí. Ở đỉnh đồi. Gặp tai nạn. Gây tai nạn. Công ty xây dựng. Dịch sang tiếng Việt. Comparison. In comparison with. Pensioner. Steep. Construction. Mistake. Make a mistake. Season. Football season. Bottom. Division. Goal. Score a goal. Draw. Type. Typist. Even. Work in the same office. Study in the same class. Go to the same school. Go to the shops. Go shopping. Hill. Position. At the top of the hill. Have an accident. Cause an accident. Construction company.